Các bạn, hôm nay Mama tôi sẽ giới thiệu với các bạn một mẫu nồi cơm điện kiểu cao phần ở Coex mã hiệu CR3469IH với công suất 1750W, dung tích 1,5 lít, phù hợp cho 4 đến 6 người ăn. Công nghệ nhiệt tổng phần IH, gia nhiệt từ cả nắp và đáy nồi bao trùm toàn diện, gia nhiệt đồng đều. Mâm nhiệt phía trên đầu tiên tại Việt Nam, gia nhiệt toàn diện 360 độ. Tấm nhiệt tăng hương Aromabot tạo nhiệt 131 độ C trên nắp, kích hoạt hương thơm gạo ngào ngạt. Thống nhiệt 6 giai đoạn, tái hiện quá trình nấu cơm chuẩn nhật. Lòng nồi phủ titanium dày 3mm, cấu trúc tổ ong lưu nhiệt tốt, chống dính 10 năm, kháng khuẩn 99,99%. Bảng điều khiển nhì bên trên, đa sắc màu, giao diện thân thiện, trực quan kết hợp với màn hình LED hiển thị hiện đại, tối giản, dễ thao tác và bao gồm 8 chế độ nấu thông minh. Hiện tại thì nồi cơm đang được bán với giá là 9.790.000, được bảo hành trong vòng 2 năm và đổi lỗi trong vòng 3 tháng đầu nếu sản phẩm có lỗi ạ.